Quý Phật tử và quý khán thính giả thân mến, thời gian gần đây khắp mạng xã hội tràn ngập hình ảnh một vị sư đầu trần, chân đất, đắp một tấm y, chắp giá từ nhiều mảnh vải, được nhặt nhạnh từ đâu đó, và ôm bình bát tự chế bằng ruột nồi cơm điện, đi khất thực dọc theo chiều dài con đường quốc lộ mà không xác định điểm đến. Nhiều người nói rằng vị sư này đã đi như thế suốt chiều dài đất nước Việt Nam từ nhiều năm qua, cứ từ Nam ra Bắc, rồi từ Bắc vào Nam. Nghe nói đã được 4 vòng ra vào như thế. Sư đi chỉ để mà đi, không cần điểm đến. Vị sư này chính là Thầy Thích Minh Tuệ. Thầy nói với mọi người rằng mình không phải là tăng sĩ của giáo hội. Thầy không nhận đệ tử, nói rằng không dám làm thầy của bất cứ ai, mà chỉ là người đang tập học theo lời dạy của Phật. Thầy không nhận cúng dường bằng tiền bạc, chỉ nhận thức ăn trong buổi sáng để ăn vào giữa ngày ngọ thực. Ngoài ra thầy không nhận bất cứ thứ gì khác. Thầy cũng không vào trú ngụ trong nhà người dân, mà dừng lại ngủ nghỉ ở bất cứ nơi nào vào cuối ngày. Gốc cây, cánh đồng trống, nghĩa trang đều là nơi thầy có thể nghỉ qua đêm. Và khi ngủ nghỉ, thầy cũng chỉ ngồi không nằm. Khi viết những dòng này, thì những bước chân độc hành của thầy không còn là độc hành nữa, mà đã có hàng ngàn người nối bước đi theo, thậm chí là vây quanh thầy bất cứ khi nào có thể. Và họ đi chỉ để được đi theo thầy, cũng không cần phải đi đến đâu. Những ghi nhận trên đây là thực tế nhìn thấy, nghe biết từ xa, chưa bàn đến việc đúng hay sai, nên hay là không nên. Với công năng của mạng xã hội ngày nay như Facebook, TikTok, YouTube, thì số lượng người nhìn thấy và nghe biết như vậy đã lên đến hàng trăm ngàn, nếu không muốn nói là có thể đến hàng triệu. Và như vậy, câu chuyện về Thầy Minh Tuệ không chỉ dừng lại ở những ghi nhận đơn thuần về việc làm của một cá nhân, mà đã tạo ra những ấn tượng mạnh mẽ ở những người xem thấy hay nghe biết. Những ấn tượng đó là tích cực hay là tiêu cực? Tất nhiên là còn tùy thuộc vào sự hiểu biết và cảm nhận của mỗi người, không ai giống ai. Tuy nhiên, trong số rất nhiều ý kiến bài viết về Thầy Minh Tuệ đang lưu hành qua Internet, có thể tạm phân chia thành 3 nhóm. Nhóm thứ nhất, phản đối, chê trách. Nhóm thứ hai, ngợi khen, tán thán. Và nhóm thứ ba là bày tỏ sự hoài nghi, không xác định. Trong thực tế, có một số bài viết rơi vào cả 2 hoặc 3 nhóm này. Khi người viết vừa tán thành ở một số điểm, vừa không tán thành ở những điểm khác, và thậm chí còn có cả những điểm hoài nghi không xác định. Do vậy, bài phân tích này sẽ không đề cập riêng đến ý kiến của bất kỳ ai, mà chỉ xin nêu ra những điểm người viết thấy cần góp ý như sau. Cùng một hiện tượng mà có thể tạo ra nhiều luồng ý kiến phức tạp khác nhau. Điều này quả thực là ít có. Bài viết này không có tham vọng đưa đến một sự nhận hiểu đồng thuận về việc làm của Thầy Minh Tuệ, bởi điều đó tất nhiên là bất khả thi. Tuy nhiên, quan điểm của người viết là một khi đã nêu ý kiến trước công luận, có nghĩa là chấp nhận chia sẻ với nhiều người, chứ không chỉ riêng mình biết, thì cần thiết phải tôn trọng những chuẩn mực chung. Và trong trường hợp của người Phật tử thì chuẩn mực chung cao nhất chính là kinh điển, chứ không phải là những ý kiến chủ quan của bất kỳ ai. Do vậy, đứng trước một vấn đề, chúng ta ai cũng có quyền khen ngợi hoặc là chê trách. Nhưng điều quan trọng là sự khen ngợi hoặc chê trách đó phải đúng đắn, có căn cứ, có lập luận hợp lý, thay vì chỉ là những cảm nhận chủ quan. Vì những ý kiến chủ quan của một người
khi chia sẻ rộng rãi lại có thể tạo ra ảnh hưởng nơi nhiều người khác. Nếu ảnh hưởng đó đúng đắn thì tất nhiên là việc tốt, nhưng nếu là sự ảnh hưởng từ những nhận xét không chính xác thì sẽ không tốt chút nào. Có người gọi việc rất nhiều người đi theo thầy Minh Tuệ là hiệu ứng đám đông. Cách gọi này là không chính xác. Hiệu ứng đám đông hàm nghĩa là người tham gia vào một sự kiện nào đó mà hoàn toàn không có chủ ý của chính mình, chỉ làm theo đám đông vì tin rằng đám đông đó hành động đúng. Trong trường hợp những người đi theo thầy Minh Tuệ, chúng ta không thể xác định ý nguyện hay nhận thức riêng của mọi người, nhưng chắc chắn không thể nói chung rằng tất cả họ chỉ làm theo đám đông. Tất nhiên còn có thể bàn thêm về nhiều nguyên do khác nhau, nhưng sử dụng cách nói hiệu ứng đám đông trong trường hợp này là thiếu chính xác, nếu không muốn nói là có thể xúc phạm nhiều người trong số đó. Sau đây là những lời chỉ trích. Có những chỉ trích rất nặng nề đối với việc thầy Minh Tuệ ôm nồi cơm điện đi lang thang, thậm chí còn gọi thầy là thằng ba trợn. Một số khác phê phán, chỉ trích khác, ngay cả từ một số tăng sĩ cho rằng nếu đã tự nói mình không phải tu sĩ Phật giáo thì không được khất thực, không được đắp y, dù là tấm y khác biệt với những tăng sĩ khác, vì vẫn làm cho Phật tử lầm tưởng đó là tăng sĩ. Thậm chí có người còn lạm dụng những từ nặng nề như trộm pháp, trộm tăng tướng, vân vân. Chúng ta sẽ bỏ qua tất cả những chỉ trích tương tự thuộc loại này vì chúng hoàn toàn vô lý, vô căn cứ và thô thiển đến mức người Phật tử tỉnh táo nào cũng có thể nhận ra, không cần bàn đến. Giáo pháp của Đức Phật là rộng mở cho bất cứ ai, ngay cả ngoại đạo tài giáo mà thức tỉnh muốn vận dụng thêm một phần lời Phật dạy để tu tập cũng không ai cấm cản. Dưới đây chúng ta sẽ chỉ đề cập đến những chỉ trích mà người nêu ra có thể hiện tinh thần trách nhiệm, có thiện ý muốn tốt đẹp cho cộng đồng. Và do vậy, những ý kiến chỉ trích này cho rằng lẽ ra thầy Minh Tuệ không nên làm như vậy, không nên đi như vậy, không nên tu theo cách như vậy thì tốt hơn. Dưới đây chúng tôi chỉ nêu một vài ý kiến tiêu biểu thuộc loại này. Đó là việc đắp y nhiều màu, dùng bình bát bằng ruột nồi cơm điện là không đúng pháp. Những người chỉ trích cho rằng ngay cả y phấn tảo được chấp giá từ nhiều mảnh vải cũng phải được nhuộm thành một màu, chứ không thể để lòe loẹt như vậy, gây phản cảm đối với hình ảnh một tăng sĩ Phật giáo. Và bình bát là một pháp khí được xem như bảo bối của đạo Phật, không thể tùy tiện thay bằng ruột nồi cơm điện. Như vậy là bôi bát làm xấu Phật giáo. Tất nhiên nhận xét như thế nào là quyền của mỗi người. Ở đây chỉ xin nêu hai ý kiến như thế này. Thứ nhất, kinh điển ghi nhận việc một vị tăng chỉ sở hữu duy nhất một bình bát, còn gọi là nhất bát, dùng để đi khất thực, nhưng chưa thấy chỗ nào đưa ra quy chuẩn về bình bát phải làm bằng chất liệu gì hay là làm như thế nào. Từ điển Phật Quang, bản Hán ngữ, trong một mục từ nhất bát, ghi nhận biểu thị Phật giáo tu hành giả sinh hoạt chi giảng phát, tức là biểu thị đời sống đơn giản mộc mạc của người tu hành trong Phật giáo. Dựa theo đây mà nói thì cái bình bát bằng ruột nồi cơm điện của thầy Minh Tuệ không có gì là trái luật, mà ngược lại còn rất đơn giản và mộc mạc. Thứ hai, kinh điển đề cập đến tệ nạp y, gọi tắt là nạp y, cũng gọi là phấn tạo y, đều mang ý nghĩa làm tấm y xấu tệ, không có giá trị với người đời. Chúng tôi không thấy chỗ nào nói đến việc quy định màu sắc đối với y, còn gọi là cà sa, của một vị tăng thông thường, thì đúng là không nên chọn màu đẹp đẽ, mà nên nhuộm cho xấu đi,
gọi là hoại sắc, trong ý nghĩa là để tránh sự tham chấp vào hình sắc. Riêng y phấn tảo mà một vị tăng theo hạnh đầu đà sử dụng thì không thấy nói đến việc nhuộm màu. Kinh Thập Nhị Đầu Đà. Phật thuyết Thập Nhị Đầu Đà Kinh do Ngài Câu Na Bạt Đà La dịch từ Phạn ngữ sang Hán ngữ vào đời Tống có dạy rằng: ưng nhập tụ lạc trung, thập cố trần khí vật, hoán chi linh tịnh, tác tệ nạp y, phú trừ hàng lộ. Tức là nên vào trong xóm làng nhặt những mảnh vải cũ đã dứt bỏ đi, giặt cho sạch sẽ, may thành nạp y, đắp lên người để ngăn sự rét lạnh sương gió. Rõ ràng trong kinh không nói đến việc phải chọn màu sắc hay phải nhuộm cho cùng màu các mảnh vải nhặt được. Như vậy, tấm nạp y và bình bát của thầy Minh Tuệ không có gì là không đúng pháp. Còn nếu nói là gây phản cảm thì đó là cảm nhận riêng của mỗi người, chúng ta không bàn đến. Tuy nhiên, với rất nhiều người đang công khai bày tỏ sự ngưỡng mộ, yêu mến thầy thì họ đã thấy là không có gì phản cảm cả. Vấn đề thứ hai là việc một tăng sĩ đi lang thang không tụ xứ là không đúng pháp. Những người đưa ra ý kiến chỉ trích này tranh cãi xoay quanh việc cho rằng thầy Minh Tuệ không thực hành đúng hành đầu đà. Thầy Minh Tuệ không đủ điều kiện như luật quy định để làm một du tăng. Thầy Minh Tuệ lang thang khất thực trên đường như vậy không đúng pháp, vân vân. Trước hết xin lưu ý rằng thầy Minh Tuệ đã tự nói với mọi người rằng thầy không phải là một thầy tu, không thuộc về chùa hay giáo hội nào. Thầy không dám làm thầy bất cứ ai, mà chỉ là một công dân Việt Nam đang tự mình học tập theo lời Phật dạy. Với một người như vậy thì những chỉ trích như trên là không đúng chỗ. Bởi là một công dân thì có quyền làm mọi điều không vi phạm pháp luật. Còn những quy định thuộc về nội bộ của Phật giáo thì không áp dụng cho người này. Tuy nhiên cá nhân tôi vẫn xem thầy là một vị thầy Phật giáo. Đây là ý kiến riêng của chính tôi, dựa trên những gì tôi nghe, tôi biết được, nên tôi sẽ tiếp tục cân nhắc xem những chỉ trích như trên nếu áp dụng cho một vị thầy Phật giáo thì có đúng hay không. Thật ra, việc có những vị tăng sĩ tu hành không ở cố định một trụ xứ là chuyện rất bình thường trong Phật giáo. Trong sách Cảnh Đức Truyền Đăng Lục quyển 27 còn ghi lại những câu thi kệ được rất nhiều biết đến. Nhất bát thiên địa phạn, nhất bát thiên gia phạn, cô thân dạng lý du, tức là bình bát cơm ngàn nhà, thân nơi muôn dặm xa. Nếu ở yên một chỗ thì làm sao có việc ăn cơm ngàn nhà? Một thân cô độc đi như dạo chơi trên đường muôn dặm chẳng phải là hình ảnh một vị tăng Phật giáo đó sao? Như vậy có thể thấy rằng việc một vị tăng sĩ chọn tu tập ở một trụ xứ như chùa, tự viện, tịnh thất tất nhiên là quen thuộc với hầu hết chúng ta. Nhưng nếu có người rời khỏi nơi ở cố định để tu tập theo cách vô trụ xứ thì cũng không có kinh điển nào nói việc ngăn cấm. Và cũng theo ý này, thầy Minh Tuệ khất thực đúng pháp, chỉ nhận vừa đủ ăn, không nhận gì khác ngoài thức ăn, chỉ ăn ngày một bữa. Trên con đường muôn dặm thì không có gì sai với giáo pháp của Đức Thế Tôn. Vậy nếu nói thầy Minh Tuệ tu hành đầu đà thì có đúng pháp hay không? Trước hết tôi không dám chắc là thầy Minh Tuệ có tự nhận rằng mình tu hành đầu đà. Tuy nhiên, điều đó là có. Chúng ta thử tìm hiểu xem thế nào là hạnh đầu đà. Trong Thanh Tịnh Đạo Luận và một số kinh điển Nam truyền có nhắc đến 13 hạnh đầu đà như sau. Thứ nhất, hạnh phấn tạo y. Thứ hai,
hạnh ba y. 3. Hạnh khất thực. Thứ 4. Hạnh khất thực từng nhà. Thứ 5. Hạnh nhất tọa thực. Thứ 6. Hạnh ăn bằng bát. Thứ 7. Hạnh không để dành đồ ăn, tức là không nhận đồ ăn sau khi đã ăn xong. Thứ 8. Hạnh ở rừng. Thứ 9. Hạnh ở gốc cây. Thứ 10. Hạnh ở giữa trời. 11. Hạnh ở nghĩa địa. 12. Hạnh nghỉ chỗ nào cũng xong. Và 13 là hạnh ngồi không nằm. Trích từ Thanh Tịnh Đạo Luận của Ngài Phật Âm, chương 2, Ni sư Trí Hải Diệt Dịch. Trong kinh điển Bắc truyền thì hiện còn lưu giữ kinh Thập Nhị Đầu Đà như tôi đã dẫn ở phần trước. Trong kinh này Đức Phật đã dạy 12 hạnh đầu đà như sau. Nhất giả tại A Lan Nhà xứ, nhị giả thường hành khất thực, tam giả thứ đệ khất thực, tứ giả thụ nhất thực pháp, ngũ giả tiết lượng thực, lục giả trung hậu bất đắc ẩm tương, thất giả trước tệ nạp y, bát giả đảng tam y, cửu giả trũng gian trụ, thập giả thụ hạ chỉ, thập nhất giả lộ địa tọa, thập nhị giả đảng tọa bất ngoại. Xin dịch nghĩa sang tiếng Việt là: thứ nhất, sống nơi thanh vắng yên tĩnh. Thứ hai, thường thực hành pháp khất thực. Thứ ba, đi khất thực luôn bình đẳng theo thứ lớp. Thứ tư, mỗi ngày chỉ ăn một bữa. Thứ năm, ăn điều độ, có chừng mực. Thứ sáu, sau bữa ăn không uống nước. Thứ bảy, chỉ dùng tệ nạp y. Thứ 8, chỉ có 3 tấm y. Thứ 9, ngủ nghỉ nơi nghĩa địa. Thứ 10, ngủ nghỉ dưới gốc cây. 11, ngủ nghỉ nơi đồng trống. Và 12 là khi nghỉ ngơi cũng chỉ ngồi không nằm. So sánh như trên, chúng ta thấy số lượng 13 hạnh tuy nhiều hơn nhưng lại vừa thừa vừa thiếu. Chẳng hạn như không thấy có hạnh số 1, nơi ở thanh vắng, và số 5 ăn có chừng mực như trong số 12 hạnh. Trong khi đó hạnh thứ 12, nghỉ chỗ nào cũng xong, thật ra là thừa khi đã có 4 hạnh từ 8 đến 11, kể ra những chỗ nghỉ vân vân. Kinh Thập Nhị Đầu Đà cũng giảng giải chi tiết về 12 hạnh đầu đà. Quý vị nào quan tâm có thể tham khảo thêm. Chúng ta có thể phân chia 12 hạnh đầu đà như trên thành 3 nhóm. 2 hạnh liên quan đến y phục, 7 và 8. 5 hạnh là việc ăn uống, từ 2 đến 6. Và 5 hạnh là về chỗ ngủ nghỉ, từ 1-9 đến 12. Hiểu được như vậy, chúng ta không cần thiết phải so sánh từng chi tiết mà chỉ cần quan sát 3 điểm: ăn, mặc và ngủ nghỉ, thì có thể biết một người có thực hành hạnh đầu đà hay không. Bởi vì rất rõ ràng là khi thực hành hạnh đầu đà, việc ăn, mặc và ngủ nghỉ của hành giả hoàn toàn không giống như những người bình thường. Cần lưu ý rằng 12 hạnh đầu đà cũng giống như 12 sự chỉ dẫn để làm theo. Hành giả không nhất thiết và cũng không thể cùng lúc thực hiện tất cả. Chẳng hạn như đã ngủ nghỉ nơi nghĩa địa thì không thể ngủ nghỉ nơi đồng trống, vân vân. So với những gì ta đã nhìn thấy nơi chuyện ăn mặc ngủ nghỉ của thầy Minh Tuệ, ta có thể thấy là không khác biệt. Đúng là thầy đang theo hành đầu đà. Vấn đề thứ 3 là cách tu của thầy Minh Tuệ gây ra sự chia rẽ trong Phật giáo. Những người chỉ trích lập luận, nếu cho rằng chỉ có thầy Minh Tuệ là tu theo chánh pháp, thì không lẽ nào hàng chục ngàn tăng ni đang ở trong các chùa, trong tịnh xá tu viện kia không tu theo chánh pháp? Do vậy, họ lo ngại rằng hình ảnh tăng ni hiện tại đang bị suy giảm trước nhãn quan của quần chúng. Nghiêm trọng hơn, trong nhóm ý kiến chỉ trích này, có người còn cho rằng thầy Minh Tuệ đang gây chia rẽ trong Phật giáo
đang phá hòa hợp tăng bằng việc thực hành cách tu khác biệt của mình. Ý tưởng cho rằng việc ca ngợi thầy Minh Tuệ sẽ làm giảm đi sự tôn kính của Phật tử đối với chư tăng ni ở Từ Viện, vì cho rằng họ tu không đúng chánh pháp, là một so sánh loại trừ hoàn toàn không đúng. Trước hết, thầy Minh Tuệ không thuyết giảng, không nói chuyện nhiều với Phật tử. Do vậy, việc tôn kính hay là ca ngợi thầy đều là tự phát. Ở đây chúng ta lưu ý rằng, nếu hình ảnh thầy Minh Tuệ gợi lên được niềm kính tín ở một số đông người, thì sự kính tín đó cũng có thể hướng đến chư tăng ni bất cứ khi nào các vị chứng tỏ được rằng mình đang hành trì chánh pháp. Đây không phải là một sự lựa chọn hay loại trừ lẫn nhau. Chỉ cần người Phật tử có sự nhận hiểu đúng về chánh pháp thì chắc chắn sẽ không có những phán đoán sai lầm. Nhưng nếu như người Phật tử không hiểu chánh pháp thì một phần lớn trách nhiệm hẳn phải quy về nơi những người trong nhiều năm qua đã nhận lãnh vai trò giáo hóa. Như vậy tất nhiên cả hai trường hợp đều không thể đổ lỗi cho sự tu tập của thầy Minh Tuệ được. Cũng cần lưu ý rằng việc tu tập của thầy Minh Tuệ đã âm thầm diễn ra từ nhiều năm qua, và thầy chưa hề gây ảnh hưởng không tốt đến bất kỳ ai. Do vậy, nếu vì lý do nào đó mà người Phật tử suy giảm niềm tin đối với một số tăng ni, thì cần xem lại chính các vị đó. Không có lý do gì để đổ lỗi cho thầy Minh Tuệ cả. Việc tu theo chánh pháp không phải là độc quyền của riêng ai, và chánh pháp của Phật cũng không chỉ riêng là việc khất thực hay theo hành đầu đà. Còn có rất nhiều pháp môn khác được chỉ bày trong kinh điển, mà với bất cứ pháp môn nào trong số đó, chỉ cần người hành trì thực sự chuyên tâm tu tập cầu giải thoát, chắc chắn người Phật tử thành tín sẽ hết lòng kính ngưỡng tôn trọng. Một số người đã đi quá xa khi so sánh việc thầy Minh Tuệ khất thực và theo hành đầu đà làm chia rẽ tăng đoàn, là phá hòa hợp tăng. Họ so sánh với trường hợp của Đề Bà Đạt Đa thuở xưa đã đề xuất 5 điều cực đoan nhưng bị Đức Phật từ chối. Lập luận này có thể thấy ngay là hoàn toàn vô lý. Đề Bà Đạt Đa là người chủ động đề xuất, kêu gọi những điều mà Đức Phật biết rằng không thích hợp để ứng dụng chung cho tất cả các tỳ kheo, cho nên Phật đã không chấp nhận. Còn trường hợp thầy Minh Tuệ, theo cách nhìn của những người này, có thể cho là đã tu tập một cách cực đoan, vì cũng không thể áp dụng cho tất cả các tỳ kheo. Nhưng điều khác biệt hoàn toàn ở đây là thầy Minh Tuệ không hề kêu gọi hay lôi kéo bất kỳ ai tu tập theo giống mình. Và thầy Minh Tuệ cũng không tự chế ra pháp tu mới nào như nhiều người lầm tưởng. Những gì thầy đang thực hành đều có ghi chép trong kinh điển, cho nên quy kết như trên là vô lý và thiển cận. Trong thực tế, chúng ta quả thực đã thấy rõ sự chia rẽ trong hàng ngũ tăng ni qua sự kiện này. Nhưng nói chính xác thì đây chỉ là sự chia rẽ giữa một số các vị tăng, hoàn toàn không thể gọi là chia rẽ tăng đoàn, càng không liên quan gì đến trường hợp gọi là phá hòa hợp tăng. Một tăng đoàn hòa hợp thì chắc chắn sẽ càng tinh tấn, hòa hợp hơn nữa qua sự kiện này. Sự chia rẽ mà chúng ta nhìn thấy trong những ngày qua chính là những luận ý kiến khác nhau từ chính các vị tăng sĩ như tôi đã đề cập. Kẻ khen người chê, không chấp nhận ý kiến của nhau thì tự gây ra chia rẽ. Điều đó không liên quan đến một tăng đoàn hòa hợp đúng nghĩa, tu tập theo lời Phật dạy. Và sau đây là những lời khen ngợi. Kính thưa quý vị và các bạn, đã có rất nhiều ý kiến khen ngợi ca tụng thầy Minh Tuệ. Và rõ rệt hơn nữa là đã có hàng ngàn người đổ ra đường để chờ đón thầy, hoặc để đi theo thầy, cùng theo thầy vào cả những nghĩa trang,
hay bãi đất trống khi thầy dừng nghỉ. Sự cung kính của người Phật tử đối với một bậc tu hành là điều rất đáng mừng. Tuy nhiên, chúng ta đều biết rằng ngay cả khi khen ngợi hay là ca tụng ai, thì sự khen ngợi hay ca tụng đó cũng cần phải đúng đắn, hợp lý thì mới thực sự có giá trị. Trong thực tế, đối với một bậc chân tu thì sự ca tụng hay là tôn thờ không đúng mức còn là một chướng duyên rất lớn cho vị ấy. Chúng tôi sẽ không lặp lại tất cả những lời khen ngợi đối với thầy Minh Tuệ, mà chỉ xin nêu ra đây một vài điểm mà theo chúng tôi là thực sự chưa thích hợp. Thứ nhất, thầy Minh Tuệ tu hành đầu đà là một tầng bậc cao hơn giới luật, chỉ có pháp tu này mới mau giải thoát. Rất nhiều người đã khen ngợi ca tụng thầy, nhưng hoàn toàn không đúng ở điểm này. Chúng ta sẽ thử tìm hiểu qua lời Phật dạy về vấn đề này để thấy được chỗ không đúng. Những gì chúng tôi trình bày dưới đây sẽ cố gắng y cứ vào kinh điển và giáo pháp, hoàn toàn không phải ý kiến chủ quan của người viết. Trước hết là hành đầu đà hoàn toàn không phải là một pháp tu. Do đó, nếu một người suốt đời hay thậm chí nhiều đời nhiều kiếp chỉ giữ theo 12 hành đầu đà, người đó cũng không bao giờ đạt đến sự giải thoát, không bao giờ giác ngộ. Thứ hai, hạnh đầu đà khác với giới luật và càng không phải là một tầng bậc cao hơn giới luật. Mặc dù chúng ta thấy có vẻ như giữ theo hạnh đầu đà là khó khăn hơn, Đức Phật chưa bao giờ dạy rằng các vị tỳ kheo phải theo hạnh đầu đà mới đạt được sự giải thoát giác ngộ. Thứ ba là hạnh đầu đà khác với khổ hạnh, không phải là khổ hạnh. Chữ đầu đà cũng được phiên âm là đẩu tẩu, mang ý nghĩa là rũ bỏ, dẹp bỏ. Nghĩa là những hạnh này có công năng giúp người tu tập rũ bỏ, dẹp bỏ tâm tham dục, sân hận, ái luyến. Các hạnh đầu đà có thể rất khó thực hành đối với người bình thường, nhưng thật ra không quá cực đoan và ép sát như người tu khổ hạnh. Chính Đức Phật đã từ bỏ lối tu khổ hạnh, nên không có lý do gì Ngài lại dạy đệ tử tu khổ hạnh ép sát. Do vậy, nếu chúng ta gọi các hạnh đầu đà là khổ hạnh hoặc đầu đà khổ hạnh đều là sai ý nghĩa. Lấy thí dụ, hạnh đầu đà thứ 5 nói rằng ăn điều độ có chừng mực. Đây không thể xem là khổ hạnh. Có người giải thích rằng chỉ ăn một nắm cơm trong bát. Không phải như vậy. Bình bát của vị khất sĩ được gọi là ứng lượng khí, tức là vật chứa tùy theo lượng mức cần thiết. Điều này có nghĩa là nếu một vị tỳ kheo cần một lượng thức ăn nhiều mới đủ bữa, vị ấy có thể chọn một bình bát hơi lớn hơn. Còn ngược lại, nếu ăn ít thì sẽ chọn một bình bát nhỏ hơn cho phù hợp. Đó gọi là ứng lượng. Đức Phật không dạy rằng người tu phải ăn uống thiếu đói, mà dạy rằng nên ăn vừa đủ, biết đủ. Trong Quy Sơn Cảnh Sách Văn, Tổ Quy Sơn có nói: tam thường bất túc, tức là 3 chuyện ăn mặc và ngủ nghỉ, đừng cho đến mức đủ. Điều này có nghĩa là một vị tỳ kheo nếu ăn 3 chén cơm là vừa no, thì gần đến mức no đủ, vị ấy nên bớt lại một chút, còn gọi là bớt túc, chứ không có nghĩa là ăn quá ít, ăn đói. Như vậy, nếu một vị thân hình to lớn có nhu cầu ăn nhiều hơn, cần đến 6 chén, thì vị ấy vẫn ăn được đủ 6 chén. Nhưng khi ăn đến chén cuối cùng, lúc đã gần no đủ thì nên bớt lại một chút. Trong Pháp Hoa Văn Cú, Đại sư Trí Khải giải thích về hạnh đầu đà này: đa thực nạn tiêu sanh thụy giải đãi, tiểu thực cơ quyền pháp lực, cố tiết lượng thực. Có nghĩa là ăn quá no thì khó tiêu hóa, sinh ra buồn ngủ và lười biếng.
ăn quá ít thì đói gầy mất sức, cho nên phải ăn uống tiết chế vừa đủ. Chúng ta thấy rõ đây hoàn toàn không phải là khổ hạnh. Và như hạnh thứ 12, khi nghỉ ngơi chỉ ngồi không nằm, có vẻ như rất khó thực hiện đối với người bình thường. Nhưng một vị hành giả tu tập có ý chí kiên cường khổ luyện thì trải qua một thời gian rồi sẽ thấy bình thường, có thể thực hiện được mỗi ngày mà không phải đau đớn khổ nhọc gì. Đó là do cơ thể khi được luyện tập sẽ có khả năng thích nghi. Và đối với những ai có thực hành thiền tọa nhiều đều biết, nếu ngồi đúng tư thế thiền tọa để nghỉ ngơi thì cơ thể vẫn chấp nhận được, cho nên đây cũng không thể gọi là khổ hạnh. Ngoài ra, trong trường hợp đang đề cập, chúng ta cần tìm hiểu và phân biệt thật rõ ràng 3 khái niệm khác nhau sau đây. Thứ nhất là giới hay giới luật. Đây là những điều mà bất cứ người Phật tử chân chánh nào cũng phải thọ trì, nghĩa là thọ nhận và giữ gìn theo suốt cuộc đời của mình. Người cư sĩ có 5 giới, vị sa di có 10 giới, vị tỳ kheo có 250 giới, vị tỳ kheo ni có 348 giới, theo tứ phần luật. Những giới luật này là bắt buộc đối với một người đệ tử Phật, trong ý nghĩa là nếu không giữ giới thì người ấy không còn là đệ tử của Phật. Một người cư sĩ Phật tử nếu không giữ theo 5 giới thì danh xưng Phật tử đó không chân chánh, không đúng nghĩa. Thứ hai là pháp môn tu. Phật dạy, nhiều pháp môn tu tùy theo căn cơ hoàn cảnh riêng của mỗi người đều có thể tự chọn cho mình một pháp môn tu thích hợp. Có người tu thiền, có người tu tịnh độ. Mỗi pháp môn tu đều nên có thầy truyền dạy và hướng dẫn để sự tu tập không sai lệch. Thứ ba là các công hạnh. Hạnh đầu đà là một trong số rất nhiều công hạnh mà người tu có thể phát nguyện làm theo, gọi là lập hạnh. Có người lập hạnh chăm sóc người già, có người lập hạnh bố thí, có người nguyện giữ theo 12 hạnh đầu đà. Vào thời Đức Phật, Ngài Ma Ca Diếp là người theo hạnh đầu đà và được Đức Phật khen ngợi, gọi là đầu đà đệ nhất. Vì Ngài được Phật khen là đệ nhất, nên chúng ta biết rằng ngoài Ngài Ca Diếp ra, hẳn còn có nhiều vị khác nữa cũng theo hành đầu đà, cho nên Đức Phật mới so sánh gọi Ngài là đệ nhất. Khi một người Phật tử bước vào con đường tu tập thì quan trọng nhất trước hết là phải thọ giới, giữ giới. Chính vì tầm quan trọng này, Đức Phật đã từng dạy trong kinh Đại Bát Niết Bàn rằng sau khi Ngài nhập diệt, các vị tỳ kheo và lấy giới luật làm thầy. Nếu một tỳ kheo không giữ giới luật thì không còn là tỳ kheo nữa. Sau khi đã thọ giới, người tu hành cần phải chọn một pháp môn tu. Chính pháp môn tu mới là con đường đưa đến sự giải thoát, giác ngộ. Pháp môn tu giúp ta nhận biết về chứng nghiệm chân lý. Ở đây là 4 chân đế, tức là tứ diệu đế, do Đức Phật thuyết giảng. Khi tu tập theo pháp môn đã chọn, chúng ta giảm bớt tham sân si phiền não. Sự giảm dần này nếu được duy trì và ta cứ tiếp tục tu tập tinh tấn thì mỗi ngày sẽ càng thêm thanh thản an lạc. Đó chính là hướng dần đến sự giải thoát. Cuối cùng, việc lập hạnh là một phương tiện hỗ trợ trên đường tu. Người tu hành có lập hạnh và kiên trì giữ hạnh tu thì việc tu tập sẽ hiệu quả hơn. Có thể hình dung giống như một chiếc xe, nếu được lắp thêm động cơ phụ sẽ chạy nhanh hơn. 12 hạnh đầu đà có thể nói là một loại động cơ phụ rất mạnh mẽ, cho nên nếu người tu tập có thể giữ theo các hạnh này thì sự tu tập sẽ càng tinh tấn, hiệu quả hơn. Tuy nhiên, bản thân các hạnh đầu đà không phải là một pháp tu, nên chỉ có thể có tác dụng trợ giúp mà thôi.
Ngoài ra cũng cần lưu ý một số điểm tương đồng giữa giới luật và các hành đầu đà. Chẳng hạn như hành thứ tư, mỗi ngày chỉ ăn một bữa. Thật ra vào thời Đức Phật là áp dụng cho tất cả các vị tỳ kheo, không cần phải là người theo hành đầu đà. Người nào ăn sau giờ ngọ, tức là giữa trưa, gọi là ăn phi thời, nghĩa là không đúng giờ, trái giờ. Hoặc như hành thứ 8 chỉ có 3 tấm y, thật ra là cũng được áp dụng cho tất cả các tỳ kheo vào thời Đức Phật, không chỉ riêng với người theo hành đầu đà. Tuy nói là 3 y, nhưng thực ra chỉ là 3 phần khác nhau để hợp thành một bộ y phục đầy đủ. Và người tu hành chỉ có một bộ đó mà thôi. Đức Phật đã chế định các vị tỳ kheo không được nhận và cất giữ dư thừa nhiều hơn số đó. Điều khác biệt ở đây là một vị tỳ kheo bình thường có thể nhận y do thí chủ may sẵn cúng dường, nhưng nếu đã theo 12 hạnh đầu đà thì không được nhận, mà phải tự mình nhặt vải may thành y phấn tảo để sử dụng. Và tấm y phấn tảo đó phải được sử dụng cho đến khi nào hư mục, không thể nào chấp giá được nữa mới được phép thay tấm y khác. Nói tóm lại, thầy Minh Tuệ thực hành hành đầu đà là rất đáng kính trọng, nhưng đó không phải là cao hơn giới luật, cũng không phải là pháp tu duy nhất để giải thoát. Chắc chắn thầy Minh Tuệ cũng đã chọn cho mình một pháp tu nào đó ngoài việc giữ theo các hành đầu đà. Thứ hai là khen ngợi xưng tán thầy Minh Tuệ, kèm theo việc so sánh để chỉ trích phê phán người khác. Rất nhiều người ngợi khen, xưng tán thầy Minh Tuệ, nhưng kèm theo đó là so sánh thầy với những người khác để chỉ trích phê phán. Điều này thật ra cũng không có gì sai trái theo quan điểm thế tục, nhưng từ góc nhìn của người Phật tử là không nên làm. Thứ nhất, khi chúng ta tán thán, hoan hỷ với thiền hạnh của một người, trong lòng ta khởi sinh một niềm vui nhẹ nhàng trong sáng, ta có được công đức của sự tùy hỷ. Đức Phật cũng nhiều lần khuyến khích điều này. Có rất nhiều việc chúng ta biết là tốt đẹp, nhưng tự thân ta chưa làm được. Khi thấy người khác làm được, ta hoan hỷ chúc mừng, vui theo với niềm vui thành tựu của người khác. Đó là tùy hỷ. Tất nhiên, hình ảnh thầy Minh Tuệ tinh tấn tu tập theo chánh pháp là một điều khiến chúng ta vui mừng tán thán, nên việc xưng tán thầy cũng giúp ta có được niềm vui tùy hỷ. Thế nhưng nếu kèm theo đó ta khởi tâm so sánh và chỉ trích phê phán người khác, cho dù là phê phán không sai, nhưng chính trong tâm của ta đã tự nhiên mất đi niềm hoan hỷ ban đầu. Như vậy, đây là điều không có lợi cho chính chúng ta. Chúng ta vẫn có thể và cần phải phê phán những điều sai trái, gây tổn hại niềm tin đối với chánh pháp. Nhưng ta nên làm điều đó vào một lúc khác, một thời điểm khác sẽ tốt hơn, thay vì kết hợp hai trong một vào lúc này. Thứ hai là khi chúng ta sử dụng hình ảnh thầy Minh Tuệ để so sánh với người ta muốn phê phán, vô hình chung ta đã tạo ra một sự đối lập tương phản giữa hai bên, và như vậy là lôi kéo thầy vào dòng thị phi tranh cãi, một điều mà chắc chắn thầy đã từ bỏ. Xét về lý, ta không nên làm như vậy. Còn xét về tình, tức là về mặt cảm tính, ta vô tình khiến cho thầy trở thành đối tượng của sự ganh ghét, thù nghịch, và điều đó cũng không nên. Thứ ba, những phê phán loại này thực ra thường chỉ thỏa mãn tâm lý của người phê phán, mà không thực sự có tính thuyết phục cao đối với người khác. Trong tranh biện, muốn chỉ ra sai trái của một người, chúng ta phải dựa trên những tiêu chuẩn khách quan, không thể dựa trên sự so sánh với người khác. Nói một cách cụ thể là, nếu A sai, thì phải do A đã làm trái với những tiêu chuẩn đúng nào đó.
Và điều này phải được chứng minh một cách độc lập, chứ không thể kết luận A sai chỉ vì so sánh với B đúng. Cho nên, muốn phê phán một cách thật thuyết phục, chúng ta cần chỉ ra những điểm sai trái cụ thể thay vì mang ra so sánh như trong trường hợp này. Một vấn đề nữa đó là bày tỏ tôn kính thái quá. Việc bày tỏ tôn kính là quyền của mỗi người và không có gì sai trái cả. Tuy nhiên, những ngày qua, khi số người ngưỡng mộ thầy Minh Tuệ đã lên đến hàng ngàn người, cùng lúc đổ xô ra đường để chờ đón thầy, đi theo thầy, thì rõ ràng sự bày tỏ đó đã tạo thành vấn đề. Trên nhiều đoạn đường, người ủng hộ thầy quá đông đã tràn ngập cả mặt đường, gây tắc nghẽn giao thông. Sự bày tỏ thái quá này rõ ràng có thể tạo ra khó khăn cho sự tu tập của thầy Minh Tuệ. Thầy đã độc hành như thế nhiều năm qua, đó là pháp tu tập của thầy. Nay, mỗi ngày đều phải đi giữa dòng người đông nghịch, không còn chỗ nghỉ ngơi nào thực sự yên tĩnh thanh vắng, chắc chắn không phải là điều thầy mong muốn. Tuy nhiên, tuy rằng sự tôn kính của Phật tử đối với một người tu hành chân chánh là đáng trân trọng, nhưng nếu sự bày tỏ đó có chừng mực hơn, hợp lý hơn thì sẽ thuận lợi cho thầy hơn trên con đường tu tập. Nhiều người cho rằng đó cũng là cách thử thách để thầy tu tiến. Tất nhiên điều này không sai. Nhưng nếu mọi người Phật tử ngưỡng mộ thầy đều có sự suy xét hợp lý, thì tôi tin rằng họ sẽ không muốn tạo ra tình huống khó khăn như thế cho thầy. Việc đổ xô đi theo thầy quá đông không mang lại lợi ích gì cho tự thân, ngoài việc bày tỏ lòng ngưỡng mộ, tôn kính. Tốt hơn là chúng ta nên biến lòng ngưỡng mộ, tôn kính đó thành động lực tu tập, để nỗ lực thực hành và hoàn thiện bản thân mình. Khi chúng ta làm được như vậy, chẳng những tự thân ta được lợi lạc, mà chắc chắn thầy cũng được chia sẻ một phần công đức giáo hóa. Đây mới chính là ý nghĩa tôn kính thiết thực nhất. Theo một chiều hướng khác, nhiều người lại ca tụng thầy Minh Tuệ như một vị thánh sống, là Phật Di Lặc ra đời. Đây là một sự sai lầm, lệch hướng nghiêm trọng. Đối với một người đã tự nói rằng mình đang tập học, thì sự tôn xưng thái quá không phải là yêu kính thầy, mà thực sự đang vô tình gây khó cho thầy. Trong thực tế, ở cõi phàm thánh đồng cư này, chúng ta là những người phàm mắt thịt, thì ngay cả khi có duyên may ở bên cạnh một vị thánh cũng không thể nào nhận biết được. Còn việc chỉ dựa vào những gì đã nghe biết về thầy Minh Tuệ mà tôn xưng thầy là bậc thánh thì e rằng có phần thái quá. Hơn nữa, việc tôn xưng như thế cũng không giúp gì cho sự tu tập của thầy, cũng như cho chính chúng ta vậy. Tốt nhất, hãy xem thầy là một bậc thầy qua việc thực hành tinh tấn và nghiêm túc lời Phật dạy, đã nêu cho chúng ta một tấm gương sáng để nhìn theo và học hỏi. Sau đây là những niềm vui và nỗi buồn trong câu chuyện này. Chỉ một thời gian ngắn sau khi hiện tượng thầy Minh Tuệ tràn ngập trên các trang mạng xã hội, nhiều hệ quả khác nhau đã phát sinh. Mặc dù thầy Minh Tuệ đã tu tập theo cách này từ nhiều năm qua, nhưng chỉ một thời gian rất ngắn gần đây, khi các YouTuber, TikToker, Facebooker gần như liên tục đưa lên những hình ảnh, câu chuyện về thầy, thì những ảnh hưởng rộng khắp mới bắt đầu phát sinh theo nhiều chiều hướng khác nhau. Trong thực tế, những hành giả Phật giáo có sự thực hành giống như thầy Minh Tuệ cũng rất nhiều. Tại hầu hết các nước theo truyền thống Nam Tông, các vị tỳ kheo đều nghiêm túc duy trì truyền thống khất thực mỗi ngày, ngay cả khi họ tu tập cố định ở một trụ xứ. Và số người thực hành diễn du để tu tập cũng không ít. Tại Thái Lan, các hành giả tu tập theo truyền thống thiền trong rừng của Ngài Asachan cũng có nếp sống vô cùng khắc khổ, thiếu thốn nhiều tiện nghi nếu so với cuộc sống của người bình thường. Người Phật tử ở những nơi đó
tuy tôn kính các vị nhưng không bộc phát thành một hiện tượng quá ồn ào như ta vừa chứng kiến. Điều này hẳn phải có nguyên nhân khác biệt của nó. Khi nhìn thấy sự bày tỏ tâm tính của hàng ngàn Phật tử nơi thầy đi qua và rất nhiều những chia sẻ tích cực từ khắp nơi trên mạng Internet, chúng ta không thể không vui mừng khi thấy ít ra là niềm tin đối với chánh pháp của Đức Thế Tôn vẫn đang tiềm tàng trong tâm thức của người Phật tử Việt Nam ở khắp mọi nơi. Tuy nhiên, từ sự bày tỏ lòng tôn kính theo cách hơi thái quá, có phần bất thường của đông đảo những người Phật tử, chúng ta có thể nhìn thấy được phía sau đó là một sự khát khao thiếu thốn sự dẫn dắt và nêu gương của các bậc chân tu Phật giáo. Việc thầy Minh Tuệ không nhận tiền cúng dường của bất kỳ ai, mà chỉ xin thực phẩm vừa đủ ăn mỗi ngày một lần, đúng ra chỉ là điều rất bình thường theo đúng lời Phật dạy, thì lại trở thành một hiện tượng rất lạ đối với nhiều người dân. Đó là vì từ xưa đến nay họ chưa từng gặp. Và bàn đến việc này thì quả thực có nhiều vấn đề nan giải, nhưng nếu muốn Phật giáo phát triển lành mạnh và dài lâu thì không thể không đề cập đến việc Đức Phật chế định trong giới luật: tận tình thọ bất đắc tróc trì sanh tượng yểm ngân bảo vật, tức là vị tỳ kheo suốt đời không được cất giữ tiền vàng vật quý, là điều không ai có thể phủ nhận được. Thế nhưng liệu điều giới này phải được vận dụng giữ theo như thế nào trong thời đại hiện nay thì quả thật không dễ dàng nói được. Nếu nói rằng đã là giới luật là nhất thiết phải y theo, thì chúng ta cũng phải thừa nhận ngay là hầu như mọi sinh hoạt Phật giáo trong hiện tại sẽ hoàn toàn tê liệt. Tuy nhiên, theo chiều hướng ngược lại, nếu một vị tỳ kheo lại hầu như quên hẳn đi, xem như chưa từng nghe biết đến điều giới này, thì cũng là điều hoàn toàn không thể chấp nhận được. Bởi vì điều đó rõ ràng dễ dàng dẫn đến sự lạm dụng niềm tin của tín thí, dẫn đến sự phóng túng buông thả và thậm chí là sa đọa trong nếp sống của nhiều tăng sĩ. Nói như vậy cũng không phải là quá lo xa, mà thật ra là đang đề cập đến những gì đã và đang diễn ra trong giai đoạn gần đây. Và đây là một nỗi buồn rất lớn cho mọi người Phật tử, cho tương lai của đạo Pháp. Trước thực trạng đó, nhiều Phật tử đã phản ứng bằng cách không tiếc lời chê bai công kích hoặc châm biếm những kẻ sa đọa mà họ gọi là ma tăng, sử dụng tiền cúng dường của tín thí cho cuộc sống xa hoa của riêng mình. Những phê phán của họ không sai, và từ quan điểm tích cực, có thể đó là điều cần thiết để thức tỉnh những tín đồ mê muội đang vây quanh các ma tăng này. Nhưng thực tế cho thấy dường như điều đó chưa thực sự mang lại kết quả nào. Và đây cũng là một nỗi buồn lớn cho người Phật tử, khi hình ảnh cao quý của chư tăng bị hoen ố bởi chính những người đang giữ trọng trách hoằng truyền lời Phật dạy. Hình ảnh thầy Minh Tuệ xuất hiện vào lúc này, cùng với hiện tượng xôn xao trong những ngày qua, dường như gợi mở ra một điều gì đó để chúng ta có quyền hy vọng. Những bước chân thầm lặng của một con người tự hạ thấp mình, hạ thấp mọi nhu cầu vật chất của bản thân xuống đến mức tối thiểu, giờ đây dường như đang phát ra âm vang hùng hồn còn hơn cả vạn lời thuyết giảng. Điều này chứng minh một thực tế là hạt giống thiện lành trong lòng người Phật tử Việt Nam ở khắp mọi nơi vẫn đang còn nguyên đó, nhưng không thể được khơi dậy bởi những lời thuyết giảng suông hay những lý thuyết cao siêu xa vời. Người Phật tử cần có một hình mẫu thực tế để chứng minh một cách giản dị nhưng đầy thuyết phục rằng một đời sống tu tập theo đúng lời Phật dạy là có thể, và có một con người bằng xương bằng thịt đã và đang thực hành như vậy nhiều năm qua. Trong hàng triệu Phật tử Việt Nam,
hiện có bao nhiêu người có thể tu tập như thầy Minh Tuệ? Tôi không có ý nói đến việc rập khuôn với pháp bộ hành như thầy, nhưng chỉ cần là thực sự chuyên tâm tu tập theo đúng lời Phật dạy, ở đâu đó trên đất nước này, tôi tin chắc rằng vẫn có những vị tăng ni với đạo tâm kiên cố và tấm lòng thiết tha với đạo Pháp đang âm thầm tu tập như vậy, nhưng ít người biết đến. Thầy Minh Tuệ chỉ là một trong số họ vừa được công chúng nhìn thấy do những nhân duyên tình cờ, nhưng có thể chính là một gợi mở để cộng đồng Phật tử được biết đến nhiều người khác nữa. Sẽ là thế nào nếu chúng ta có được 2, 3 cho đến rất nhiều vị tiếp tục hiện ra? Sẽ thế nào nếu sẽ có 1, 2, 3 cho đến nhiều ngôi chùa mà tăng chúng ở đó ai cũng tam y nhất bát, mỗi ngày chỉ nhận cúng dường thực phẩm vừa đủ ăn và nỗ lực tinh cần tu tập? Cho dù các vị ấy không thuyết pháp, những Phật tử vây quanh các vị cũng sẽ luôn được thấm nhuần pháp vị, và chắc chắn là niềm tin vào tam bảo của họ sẽ ngày càng kiên cố hơn. Tuy nhiên, với sự chuyên tâm tu tập đúng chánh pháp và học hỏi kinh điển thì chắc chắn là bất kỳ điều các vị nói ra sau đó cũng đều sẽ là chánh pháp. Đức Thế Tôn dạy rằng tất cả các pháp đều do nhân duyên, hợp tán thành hoại cũng đều do nhân duyên. Nếu duyên lành đã đến, hẳn những điều như trên sẽ không chỉ còn là mơ ước của người Phật tử. Nhưng nếu nhân duyên không hội đủ, thì ít ra đây cũng là một tiếng chuông cảnh tỉnh, và người Phật tử phải luôn nhớ rằng dù trong bất cứ hoàn cảnh nào thì nỗ lực tu tập của tự thân mỗi người vẫn luôn là yếu tố quyết định cuộc đời của chính mình. Và sau đây là lời kết cho câu chuyện này. Anh Đỗ Hồng Ngọc kể lại rằng một lần anh đến thăm Hòa Thượng Thích Thanh Từ và thưa hỏi nhiều chuyện. Lúc anh ra về, anh thưa với thầy rằng nãy giờ học với thầy nhiều quá, giờ xin thầy một chữ thôi trước khi về. Thầy cười và nói đúng một chữ: buông. Thật tuyệt vời. Tôi tâm đắc với sự tóm gọn này. Suy cho cùng, cuộc đời của mỗi chúng ta từ lúc bắt đầu ngậm bầu sữa mẹ là đã bắt đầu bám chấp. Khi thấy có người đến gần là đưa tay che bầu sữa bên kia để giữ riêng cho mình. Càng lớn lên, những thứ mà ta bám chấp cũng ngày càng nhiều hơn, chứ không chỉ là việc đưa bàn tay bé xíu che bầu sữa mẹ. Thế rồi, có duyên lành đến với Phật Pháp, ta học được biết bao điều cao quý. Nhưng xét cho cùng, bất cứ điều nào trong số đó dường như cũng đều hướng ta đến sự buông xả. Rồi trải qua biết bao nhiêu dùi dập khổ đau trong cuộc sống, cuối cùng chúng ta mới có thể nhận ra một điều đơn giản là càng buông được nhiều thứ, cuộc sống của ta càng thanh thản, nhẹ nhàng hơn. Và hơn thế nữa, còn có một quy luật bất biến muôn đời là cho dù ta không học được cách buông xả, thì đến phút cuối đời rồi ta cũng phải buông tất cả. Hình ảnh thầy Minh Tuệ đầu trần chân đất, thanh thản bước trên con đường đã cho tôi một ấn tượng vô cùng sống động về chữ buông. Ở hình ảnh đó, nếu xét theo những nhu cầu của một con người đang sống, dường như ta không còn tìm được bất cứ một thứ gì để có thể buông ra được nữa. Một tấm y không thể dùng cho ai khác. Một ruột nồi cơm điện nếu dứt đi, e rằng cũng không có người nhặt lấy. Và chỉ có vậy, không còn gì khác trên tấm thân xác thịt của thầy. Ấy vậy mà, có lúc thầy đã nói, con chỉ còn cái mạng này, nếu còn sống thì con tu tiếp. Hóa ra mạng sống mới chính là tài sản quý giá nhất thầy chưa buông, vì còn đang giữ lại để tu tiếp.
Có phần chắc chắn là trong một thời gian nữa, những quan tâm đến thầy Minh Tuệ sẽ dần dần lắng xuống. Và tôi mong là như vậy, để thầy có thể tiếp tục những bước chân tu tập an tĩnh và an vui của thầy. Mặc dù vậy, hình ảnh đơn sơ mộc mạc của thầy trong những ngày qua đã để lại trong tôi nhiều ấn tượng tốt đẹp. Tôi tin rằng điều này cũng xảy ra với nhiều Phật tử khác nữa. Chúng ta luôn cảm thấy mình còn thiếu thốn điều này vật khác. Nhưng khi soi vào tấm gương của thầy Minh Tuệ, ta mới nhận ra mình có quá nhiều, thậm chí là thừa thãi nữa. Chỉ riêng một điều này thôi, chắc chắn đã làm cho cuộc sống của chúng ta nhẹ nhàng hơn rất nhiều, cả về vật chất lẫn tinh thần. Cho dù chúng ta đã đọc hiểu lời dạy của Đức Thế Tôn không biết bao nhiêu lần, tất cả chúng ta đều cần đến sự minh họa sống động cho những lời dạy ấy. Và đó chính là vai trò của nhân bậc chân tu khi xuất hiện ở đời này. Đức Phật đã dạy rằng tâm thức vô thường, dị sinh dị diệt. Phàm phu chúng ta dù nỗ lực tu tập đến đâu cũng còn chưa thể biết chắc được ngày mai. 1 năm, 2 năm hay là 10 năm nữa, chúng ta cũng không thể chắc chắn rằng thầy Minh Tuệ còn giữ được chân cứng đá mềm như những năm qua. Nhưng điều đó không hề gì cả. Ngọn đèn phước tuệ chỉ một lần tỏa sáng cũng đã đủ để giúp ta soi thấy những góc khuất trong chính tâm hồn của mình. Sự hoàn thiện của mỗi người vẫn thuộc về nỗ lực của bản thân mình. Tôi thực sự vui mừng với cơ duyên được biết đến hình ảnh tu tập của thầy Minh Tuệ. Và bên cạnh thực trạng Phật giáo nước nhà đang đầy rẫy những biến tướng đáng buồn, hình ảnh đơn sơ mộc mạc của thầy như một điểm lóe sáng để chúng ta nhen nhóm lên những hy vọng về tương lai. Kính thưa quý vị, kính thưa quý Phật tử và các bạn, sau rất nhiều bài viết đăng tải trên mạng, chúng tôi, những người làm kênh YouTube truyền thông Phật giáo, rất tâm đắc với bài viết trên đây của tác giả Nguyễn Minh Tiến, được đăng tải trên website thư viện hoa sen.org. Chúng tôi hy vọng bài viết của tác giả phần nào phân tích đầy đủ và truyền tải các nội dung xoay quanh thầy Minh Tuệ một cách đầy đủ và khách quan, công tâm nhất. Xin cảm ơn quý Phật tử và quý thính giả đã luôn theo dõi và lắng nghe kênh của chúng tôi. Nếu quý vị thấy hay và phù hợp, xin hãy like, chia sẻ để bài viết được lan tỏa rộng khắp tới nhiều người hơn nữa. Đồng thời, cũng hãy đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất về thầy Thích Minh Tuệ. Kính chúc quý Phật tử và quý thính giả thân tâm luôn an lạc, gặp nhiều may mắn và bình an, hạnh phúc. Phật dạy cho chúng ta 8 cách tạo công đức để sống an lạc hạnh phúc ngay tại đây và ngay bây giờ. Thứ nhất, bố thí. Thứ hai, giữ giới trong sạch. Thứ ba là thiền tập. Thứ tư, hoan hỷ với công đức hay thiện nghiệp do người khác làm. Thứ năm là khiêm tốn. Thứ sáu, hồi hướng phước báo mỗi khi làm việc thiện. Thứ bảy, thường xuyên đọc kinh, nghe pháp. Và thứ 8 là hoằng pháp lời sinh. Về bố thí. Bố thí tiếng Phạn là Dana, có nghĩa là sự cho. Còn theo từ ngữ Hán Việt, bố là cùng khắp, thí là cho, có nghĩa là cho cùng khắp, không phân biệt người thân hay kẻ thù. Chính vì chúng ta còn phân biệt, chấp ngã, nên ta chỉ bố thí có giới hạn, dẫn đến không được nhiều lợi ích. Từ cúng dường là nói trải đi của hai chữ cung dưỡng, có nghĩa là cung cấp và nuôi dưỡng. Về nội dung thì bố thí hay cúng dường chỉ là một, không có gì sai khác.
tuy cùng chung một nghĩa cử, một hành động, nhưng người ta dùng hai từ khác nhau để phù hợp với đối tượng thọ nhận. Cho với lòng hảo tâm, thương cảm thì gọi là bố thí, còn cho với lòng ngưỡng mộ, tôn kính thì gọi là cúng dường. Làm người trong trời đất, ai cũng từ cha mẹ sinh ra. Cha mẹ làm nên thân người. Chính vì vậy, ta phải có trách nhiệm, bổn phận hiếu thảo với mẹ cha, bằng cách chăm sóc về tình cảm tinh thần và cung cấp, dưỡng nuôi lúc cần thiết. Cung cấp những nhu cầu thiết yếu để nuôi dưỡng cha mẹ là đạo lý: uống nước nhớ nguồn, ăn trái nhớ kẻ trồng cây. Trong tập quán của người Việt Nam về việc kính trọng thờ ông bà tổ tiên. Ngoài việc cúng dường cha mẹ, người Phật tử còn có trách nhiệm và bổn phận cúng dường người tu hành chân chính, suốt đời phục vụ vì Tam Bảo, vì lợi ích chúng sinh. Tại sao ta phải cúng dường người tu hành chân chính? Cha mẹ làm nên thân ta, thầy tổ giúp ta biết được điều hay lẽ phải để vượt qua cạm bẫy cuộc đời, không rơi vào hố sâu tội lỗi. Vì vậy, từ cúng dường được dùng đối với các bậc trưởng thượng, tôn kính như cha mẹ, thầy tổ, vân vân, là những người có công nuôi dưỡng, dạy dỗ, chỉ bày, giúp ta nên người. Ngoài từ ngữ bố thí, cúng dường, còn có nhiều từ ngữ khác như kính tặng, kính biếu, để nói lên lòng tôn kính của người cho. Từ ngữ bố thí được người Việt Nam sử dụng với nhiều ý nghĩa như cho, tặng, biếu, giúp đỡ, chia sẻ. Tất cả đều mang ý nghĩa tốt đẹp của hành động cho. Con cháu đem vật phẩm nuôi dưỡng ông bà cha mẹ thì gọi là cúng dường vật phẩm. Còn ông bà cha mẹ đem của cải vật chất cho con cháu thì tôi gọi bằng từ cho, giúp đỡ hay chia sẻ. Hoặc người dân bình thường muốn đem phẩm vật cho những người có địa vị trong xã hội thì gọi là kính biếu hay kính tặng. Cùng một hành động bố thí mà tùy theo đối tượng, tùy theo hoàn cảnh mà ta dùng chữ sao cho phù hợp, để không làm mất đi sự tôn kính, lòng thương cảm của ta. Là người học Phật, chúng ta phải thấu hiểu rõ ràng chỗ này, để dùng từ ngữ không bị sai lệch, mà làm ảnh hưởng không tốt đến hành động bố thí của mình. Bố thí cúng dường là hành động làm phước thiện. Theo luật nhân quả, nó là điều kiện thiết yếu để ta tiêu trừ đau khổ, chuyển hóa nghèo cùng khốn đốn, không còn sợ nghèo đói và vượt qua nỗi bất an, sợ hãi trong cuộc đời, như mũi tên chỉ đường để ta không bị lầm đường lạc lối. Người Phật tử chân chính, việc thiện dù nhỏ mà ta chịu khó làm thì vinh hoa phú quý sẽ đến với ta trong hiện tại và tương lai. Nhờ bố thí mà lòng tham lam, ích kỷ của ta được giảm bớt và ngày càng được tiêu trừ tâm xấu ác. Nếu chúng ta chất chứa lòng tham, sẽ tạo cho ta nhiều nỗi khổ, niềm đau cho người khác. Nuôi dưỡng lòng hiềm hận, luôn sống trong sự bất an, lo sợ và làm tổn hại người khác. Về trì giới, bất luận một cơ quan, đoàn thể, tổ chức nào trong xã hội muốn được phát triển bền vững và lâu dài đều phải có nguyên tắc của nó, kỷ luật chặt chẽ, có quy củ để duy trì giới. Điều mà họ chế ra lại càng có giá trị thực tiễn nhằm giúp ích cho con người. Đạo Phật là đạo giác ngộ và giải thoát do Đức Phật Thích Ca Mâu Ni sáng lập ra.
Ngài là một đấng giác ngộ hoàn toàn. Chính vì vậy, những giới luật Phật chế ra nhằm giúp cho chúng ta biết cách ngăn ngừa tội lỗi để ngày càng hoàn thiện chính mình hơn. Chính vì sự lợi ích lớn lao của giới luật, nên Đức Phật đã khuyên các hàng đệ tử của Ngài phải một lòng nghiêm trì giới luật. Kinh lời dạy cuối cùng, Phật bảo rằng: gặp thời không có Phật, mọi người hãy lấy giới luật làm thầy. Tùy theo căn cơ, trình độ và hoàn cảnh sống mà chúng ta có thể phát tâm trì giới. Trong phạm vi bài viết này, chúng tôi xin nói về 5 giới cho người cư sĩ tại gia. Trì là giữ giới chặt chẽ. Giới là những điều răn dạy, ngăn cấm nhằm giúp cho chúng ta vượt qua biển khổ sông mê mà không bị sa hầm sụp hố để hành Bồ Tát đạo, cho đến khi viên mãn thì thành Phật. Thứ nhất, trì giới chấp tướng. Trì giới chấp tướng là trì giới mà chỉ có hình thức bên ngoài, chứ bên trong thì tâm ý bị chi phối những dục vọng thấp hèn. Như chúng ta trì giới vì háo thắng, để được mọi người khen ngợi, rồi cho mình hơn người nên ta trì giới, và coi thường khinh dễ người phạm giới. Trì giới như thế là giả dối, đánh lừa mình và người khác. Thứ hai là trì giới không chấp tướng. Trì giới không chấp tướng là vâng theo lời Phật dạy, mà tùy theo khả năng phát nguyện, gìn giữ, không vì háo thắng, không vì danh lợi, không bị các thế lực hoàn cảnh ép buộc mà làm. Người Phật tử chân chính có tài thí, pháp thí mà không biết gìn giữ giới pháp thì không thể hết phiền não tham sân si, nói chi là thành Phật. Vì người ấy một mặt làm phước để vui chơi hưởng thụ, nên dễ gây nhiều tội lỗi cho người khác. Ngược lại, người Phật tử chân chính luôn tâm niệm rằng mình trì giới để có cơ hội sống tốt hơn, giảm bớt những thói hư, tật xấu và sẵn sàng giúp đỡ sẻ chia khi gặp người bất hạnh. Khi mọi hành giả trì giới được thanh tịnh, thì tâm từ bi, hỷ sẽ phát sinh, làm cho ta biết bao dung và tha thứ, biết đóng góp và sẻ chia, và thương yêu trong hiểu biết, không thấy ai là kẻ thù. Chỉ có người chưa thông cảm với ta mà thôi. Sự tu sửa chỉ cốt thực hành. Dù chúng ta có thông minh tài trí đến đâu, thâm hiểu giáo lý cao siêu, mà không thực hành thì giống như người đói mà ăn bánh vẽ vậy, chỉ uổng công vô ích. Chính vì vậy, chúng tôi xin chân thành khuyên nhủ quý Phật tử, sau khi đã quy hướng Tam Bảo làm đệ tử Phật rồi, kế đến là chúng ta phát nguyện giữ giới. Từ giữ một giới cho đến khi nào giữ trọn vẹn 5 giới, coi như ta đã thành tựu 3/4 con đường. Phần còn lại sẽ kết hợp với buông, xả và dấn thân hành Bồ Tát đạo, đến khi thành Phật viên mãn mới thôi. Trì giới là tránh không làm hại người khác qua lời nói hay hành động, như giết hại, trộm cướp, tà dâm, nói dối hại người và uống rượu say sưa, sử dụng các chất kích thích độc hại như xì ke, ma túy. Những việc này có thể làm tổn hại mình và người khác. Giữ giới giúp chúng ta loại bỏ sự căng thẳng bồn chồn, lo lắng phát sinh từ các hành vi sai trái. Khi chúng ta giết hại, nói dối, lừa đảo hoặc trộm cướp của người khác, hiện tại bị tù tội, mai sau chịu nhiều quả báo xấu và sẽ bị đọa vào 3 đường dữ: địa ngục, quỷ đói và súc sinh.
Giới có công năng hỗ trợ, giúp cho thiền định và trí tuệ phát sinh. Nhờ vậy, ta dễ dàng chuyển hóa nỗi khổ niềm đau thành an vui và hạnh phúc. Thiền tập giúp chúng ta thanh lọc các phiền muộn khổ đau do ham muốn quá đáng như tham, sân hận và si mê, ganh ghét, tật đố, ích kỷ, bỏng sẻn, vân vân. Những phiền não này làm cho chúng ta phiền muộn đau khổ. Thiền tập giống như tẩy các chất xấu quế ra bên ngoài bằng cách tắm rửa, đi tiểu và đi đại. Để cho thiền tập đạt được kết quả tốt đẹp, chúng ta phải giữ giới trong sạch. Người giết hại hay trộm cướp của người khác khó đạt được thiền định, vì trong tâm của họ còn quá nhiều toan tính, lo lắng và sợ hãi. Nhờ giữ giới tinh nghiêm, ta dễ dàng phát triển định tuệ đồng thời. Ngay khi định là có trí tuệ, nên ta dễ dàng buông xả những tâm niệm xấu ác làm tổn hại người khác. Ta sẽ dùng cái thấy, cái nghe hay biết để biết rõ mọi cử chỉ hành động trong sự tỉnh giác. Sự tỉnh giác đó giúp ta làm chủ được những ý nghĩ, lời nói, hành động đang diễn ra trong giờ phút hiện tại. Khi chúng ta tỉnh giác, thấy chỉ là thấy, nghe chỉ là nghe. Ta thấy, nghe hay biết trong sự định tĩnh sáng suốt, thường biết rõ ràng mà không phân biệt vọng động. Khi ta tỉnh giác là ta đã có mặt trong từng giây phút của sự sống. Nhờ vậy, mỗi giây phút của sự sống là sự bình yên, hạnh phúc. Cái hạnh phúc này là một tặng phẩm quý giá cho những người biết cách thiền tập trong mọi hoàn cảnh. Đấy là một việc làm rất đổi bình thường. Khi chúng ta biết tỉnh giác trong từng phút giây, chúng ta sẽ nhận diện và an trú những gì đang có trong hiện tại. Ta biết như vậy là ta đang thiền tập trong đi, đứng, nằm, ngồi. Nhờ vậy, ta sẽ kiểm soát mọi ý nghĩ, lời nói cho đến hành động dễ dàng. Tắm dưới vòi nước tươi mát, ta gội đầu kỳ cọ, cảm nhận được dòng nước tươi mát trong sạch, trong trạng thái an lạc, thoải mái, nhẹ nhàng mà vẫn không đánh mất chính mình. Khi ta làm việc gì, ta biết việc đó. Đừng để mọi suy nghĩ tư tưởng kéo ta về quá khứ hay mơ ước đến tương lai, làm cho ta dính mắc vào những lo lắng, sợ hãi, buồn phiền, sầu khổ, giận hờn và si mê. Ai có chiều sâu trong tu tập thì tỉnh giác trong từng phút giây bằng cách nhận diện từng vọng niệm mà không cần phải xua đuổi hay bám víu vào nó. Ngay khi đó thì tâm Phật hiện tiền mà vẫn thường biết rõ ràng trong định tĩnh và sáng suốt. Như vậy ta đang làm chủ bản thân. Hành giả có chiều sâu thì nhìn vọng niệm giống như gió thoảng mây bay, vì lúc nào cũng sống trong tỉnh thức, thường biết rõ ràng. Chúng ta thiền tập trong lúc ngồi, nằm, đứng, đi, làm việc trong vài ba ngày sẽ cảm nhận được bình an hạnh phúc. Đây là một sự thật nhiệm màu mà ai cũng có thể làm được. Chỉ cần ta kiên trì trong bền bỉ và lâu dài. Chúng ta hãy tập sống sâu sắc và thảnh thơi như vậy trong khi ăn uống, đi tiểu, đi đại và làm việc thì chỗ nào chẳng phải là thiền. Chúng ta muốn làm chủ bản thân thì tâm ý không được tiếc nuối quá khứ, không mơ mộng đến tương lai, mà chỉ sống ngay trong giờ phút hiện tại. Khi tham, ta biết ta đang tham thì sẽ hết tham. Việc làm thức ăn và ăn sáng
cũng là loại thiền tập quan trọng không thể thiếu trong đời sống. Vì những việc này ta phải tự giải quyết. Khi chúng ta nấu nước sôi, pha trà, pha cà phê, nấu cháo, nấu hủ tiếu, chiên cơm nguội, vân vân, chúng ta làm việc gì thì biết việc đó. Tỉnh giác trong làm việc sẽ giúp cho ta biết cách chuyển hóa, soi sáng lại chính mình với những gì đang xảy ra trong giờ phút hiện tại. Tỉnh giác là cốt thủy của thiền tập, làm cho trái tim ta hiểu biết và thương yêu hơn. Nhờ tỉnh giác trong từng phút giây, giúp ta sống hiểu biết hơn, yêu thương hơn và vui sống bình an hạnh phúc với tất cả mọi người. Ai cũng có năng lực tỉnh giác. Chỉ cần chúng ta kiên trì thực tập trong đều đặn thì kết quả sẽ đạt được ngay tại đây và ngay bây giờ. Như vậy, mỗi ngày chúng ta có mặt là một ngày chúng ta có thiền, có tỉnh, có giác, có biết mà vẫn an nhiên tự tại. Cuộc sống như thế có gì làm cho ta phiền muộn khổ đau? Tuy chúng ta biết rõ như vậy, nhưng vẫn còn tập khí, tức là thói quen đã huân tập nhiều đời. Đây là những thói quen xấu được lặp đi lặp lại nhiều lần, nên nó sai sử ta chạy theo những vọng niệm, nhớ nghĩ tiếc nuối về quá khứ hay mơ tưởng đến tương lai mà đánh mất chính mình trong hiện tại. Khi mới bắt đầu thiền tập và đang đi vào thiền tập, chúng ta sẽ bị những thói quen lo lắng, sợ hãi và dính mắc trong tham ái. Chính những thói quen đó đã làm cho ta không an trú, vững chãi được trong giờ phút hiện tại. Tuy nhiên, ta phải kiên trì và bền bỉ để đến một lúc nào đó làm chủ được những thói quen ấy mà không bị cuốn trôi bởi những được mất, ta, người. Chúng ta biết cách thiền tập trong đi, đứng, nằm, ngồi, trong lúc ăn uống, làm việc hoặc nghỉ ngơi, là ta đang làm chủ bản thân mình. Khi chúng ta không tiếc nuối về quá khứ, không bị tương lai làm xáo động, là ta đang sống tại đây và ngay bây giờ. Tóm lại, ta chỉ cần thiền tập trong mọi hoàn cảnh, trong đi, đứng, nằm, ngồi. Ta làm chủ trong ý nghĩ, lời nói và hành động. Đó là một thực tế nhiệm màu mà ít ai ngờ đến. Nhiều người cứ nghĩ rằng tu là phải vô chùa, ở hang sâu rừng thẳm. Không ngờ, tu chỉ là đơn giản như vậy. Tùy hỷ công đức là hoan hỷ với những ai đã làm những việc thiện lành tốt đẹp bằng cách chia sẻ hay nâng đỡ người khác. Như thấy người khác làm việc giúp đỡ kẻ khác vượt qua cơn hoạn nạn. Đa số chúng ta ai cũng mang sẵn thói quen ganh ghét tật đố, cống cao ngã mạn, tham danh hám lợi. Bởi có những tính xấu ấy, nên khi thấy ai làm điều gì tốt đẹp, chúng ta liền có phản ứng ngay bằng cách chỉ trích phê phán đúng sai về người đó. Vậy, thế nào là tùy hỷ công đức? Tùy hỷ là vui theo, công đức là những điều lành, điều tốt, những điều đem lại lợi ích hạnh phúc cho người khác. Nghĩa là, thấy ai làm việc gì tốt, có công đóng góp lớn cho xã hội, thì ta đều hoan hỷ, phát tâm vui mừng và còn tán thán người đó. Hoặc thấy họ làm điều phước thiện, chúng ta hoan hỷ vui vẻ với việc làm của người, mừng vì thế gian có thêm được một người tốt và bớt đi một người xấu. Sự hoan hỷ vui vẻ giúp cho con người sống yêu thương gần gũi với nhau hơn bằng trái tim hiểu biết. Người phát tâm làm việc bố thí, chính họ đã khởi lòng từ bi thương xót giúp đỡ người khác. Thấy người bố thí
ta phát tâm tùy hỷ hoặc tìm cách trợ giúp theo, chính ta đã chuyển hóa được tâm ganh ghét, tật đố, ích kỷ của mình. Phật thí dụ, một ngọn lửa của một cây đuốc, dù đem 100.000 cây đuốc khác đến mồi, ngọn lửa ấy vẫn không bị hao mòn, mà còn làm cho chung quanh đó sáng thêm. Tuy cùng làm một việc làm phước thiện, mà người phát tâm nhỏ hẹp thì công đức sẽ có giới hạn, người phát tâm rộng lớn thì công đức vô cùng tận. Trong kinh Phật dạy, người phát tâm rộng lớn để bố thí vật chất của chỉ bằng hạt cải, mà quả báo như núi Tu Di. Ngược lại, người ôm lòng nhỏ hẹp bố thí của bằng núi Tu Di, công đức chỉ bằng hạt cải. Khi thấy người làm việc bố thí, chúng ta phát tâm tùy hỷ việc tốt của người khác, chắc chắn người đó sẽ cảm mến ta. Ta tùy hỷ việc làm tốt của người khác, không tốn hao tài sản hay hao mòn sức lực, mà đem lại niềm an vui, hạnh phúc cho mình và người. Thấy người làm điều thiện, ta không phát tâm hoan hỷ, mà còn sanh tâm ganh ghét, tật đố, khinh chê, coi thường người ấy, làm họ thối bồ đề tâm. Ta và họ sẽ trở thành kẻ thù của nhau. Chính tâm ích kỷ tật đố, cống cao ngã mạn đã làm cho mọi người càng trở nên xa lánh, không thích gần gũi. Khiêm tốn là một loại đức hạnh làm cho người khác thương mến chúng ta, vì nó trái ngược tính cống cao ngã mạn, chỉ đưa đến sự hiềm thù mà oán ghét lẫn nhau. Nếu chúng ta muốn mọi người thích gần gũi, mến thương, thì ta phải biết khiêm tốn. Người biết khiêm tốn luôn được mọi người yêu mến, quý trọng. Người khiêm tốn là người luôn có tấm lòng từ bi quảng đại, biết bao dung và độ lượng trong mọi vấn đề. Chúng ta hãy tâm niệm như sau: xin cho tôi được làm đất để mọi người được dẫm lên. Người sống ở đời biết khiêm tốn mới học hỏi được nhiều điều hay, tu dưỡng phẩm chất đạo đức thanh cao để làm gương sáng cho người học hỏi, bắt chước tu tập theo. Người biết khiêm tốn là đi ngược lại với tâm cống cao ngã mạn, nên được nhiều người mến thương, người trí quan hỷ, chỉ dạy và giúp đỡ trong việc làm và tu sửa đạo đức. Nếu chúng ta tìm cầu danh vọng phú quý giàu sang mà không thực hành hạnh khiêm tốn thì khó mà thành tựu như mong muốn. Người hiểu biết nhiều và có địa vị cao thì càng phải khiêm tốn nhiều hơn nữa đối với những người thấp kém hơn mình. Nhờ vậy, cuộc sống có nhiều ý nghĩa hơn, bởi ta biết yêu thương mọi người bằng trái tim hiểu biết. Người Phật tử chân chính phải có lòng yêu thương người, vật, biết khiêm tốn, nhún nhường trước mọi người, và hằng xét lại lỗi mình để tìm cách sửa đổi cho tốt. Như vậy, người khiêm tốn luôn đem lại niềm an vui, hạnh phúc cho nhân loại bằng tình người trong cuộc sống với tấm lòng từ bi rộng lớn. Hồi hướng phước báo mỗi khi làm việc thiện có nghĩa là ta hoan hỷ muốn cho nhiều người khác cùng làm việc tốt với mình. Nhờ vậy, nhân loại sẽ bớt khổ đau nhiều hơn. Chúng ta có thể hồi hướng phước báo cho những người đang sống, vì có nhiều người đang sống trong si mê lầm lạc. Chúng sinh ở thế gian đâu phải ai cũng có hiểu biết chân chính, nên mỗi khi ta làm việc thiện, hãy tu tập được an lạc, để hồi hướng công đức cho mọi người cũng được như ta. Ngoài việc hồi hướng phước đức cho những người cùng sống với ta, chúng ta cũng cần phải hồi hướng cho những chúng sinh sống trong cảnh giới quỷ đói
đang thèm thuồng khao khát miếng ăn vật thực bằng sự tưởng tượng của con người. Chỉ cần chúng ta có lòng thành, mỗi khi ăn uống hay làm điều gì có ích cho người, ta hãy hồi hướng cho kẻ dương, người âm được hưởng phần phước báo. Đó là ta đang mở rộng lòng từ bi đến với muôn loài. Chính vì vậy, mỗi khi chúng ta làm điều gì có ích lợi hoặc thiện lành như giúp đỡ người khác, ta đều hồi hướng để mọi người được chung hưởng. Nói tóm lại, chúng ta muốn việc hồi hướng có lợi ích cho tất cả chúng sinh, thì ta phải biết giữ giới, bố thí, thiền tập, tùy hỷ việc làm tốt, khiêm tốn, không cống cao ngã mạn và vận dụng lời Phật dạy để ngày càng được sống tốt hơn bằng trái tim yêu thương và hiểu biết. Về việc nghe Pháp, khi đến chùa nghe Pháp, chúng ta phải chú ý lắng nghe. Nếu nghe xong mà không hiểu gì hết, thật là uổng công vô ích biết chừng nào. Chúng ta tu học như thế thì biết đến bao giờ mới được trí tuệ rộng lớn. Phật Pháp tuy khó nghe, nhưng chúng ta đang nghe và đã nghe. Chẳng lẽ nghe xong rồi lại trả cho thầy hay sao? Nếu đã như thế, chúng ta phải sanh tâm hổ thẹn, biết đây là nghiệp chướng sâu dày do nhiều đời không gieo trồng hạt giống trí tuệ, nên bây giờ mới bị lú lẫn, ngu ngô như thế. Biết được như vậy, chúng ta hãy nên thành tâm sám hối, cố gắng siêng năng, tinh tấn, học hỏi chuyên cần. Tại sao có người nghe một lại hiểu 10, nghe 10 hiểu trăm, còn ta nghe xong chẳng hiểu gì hết? Bởi ta không gieo nhân thông minh trí tuệ, nên phải chậm lục hơn người và kém hiểu biết. Biết được vậy rồi, chúng ta phải làm sao cố gắng học hỏi thêm nhiều hơn nữa để thông suốt lời Phật dạy và biết cách tu hành nhằm chuyển hóa phiền muộn khổ đau thành an vui, hạnh phúc. Kinh Phật thường dạy, dặn tư tu, khi nghe Pháp rồi, chúng ta phải suy nghĩ xem xét, tìm ra nguyên nhân tốt xấu, đúng sai, để ta bắt đầu tu sửa phiền não, tham, sân si thành vô lượng trí tuệ và từ bi. Ta không gieo nhân trí tuệ thì làm sao có quả thông minh sáng suốt? Có người sở dĩ họ thông minh sáng suốt là do họ đã học hỏi và huân tập nhiều đời. Không có gì là do bỗng nhiên và khi không mà có được. Ngài Lục Tổ Huệ Năng cũng dốt nát quê mùa, làm nghề đốn củi nuôi mẹ, chỉ nghe một câu kinh liền ngộ đạo, và sau đó phát tâm xuất gia tu hành, thành tổ, để lại nhục thân cho đến bây giờ vẫn còn nguyên vẹn. Trong suốt 8 tháng trời, Ngài chỉ làm một việc giã gạo nấu cơm. Ấy thế mà Ngài được truyền y bát làm vị tổ thứ 6 lịch sử Thiền tông Trung Hoa. Sau này, Ngài đã báo trước ngày giờ ra đi trước 3 tháng và để lại nhục thân không bị hoại cho đến tận ngày hôm nay. Khi đến chùa nghe Pháp, chúng ta cố gắng học hiểu rõ ràng nghĩa lý lời Phật dạy, để rồi sau khi ra về nhớ đó mà ứng dụng thực hành. Nghe học như thế thực sự mới có lợi ích thiết thực và xứng đáng là người Phật tử chân chính. Nếu chúng ta đã đến chùa, khi nghe thì hiểu, khi về thì quên, nên đụng chuyện phát sinh đủ thứ phiền não, làm cho mọi người mất niềm tin và không còn muốn tu học nữa. Tu học như thế, vô tình phỉ báng Phật Pháp. Cho nên, chúng ta phải cố gắng tu học trí tuệ rộng lớn
để chuyển hóa u mê, tối tâm thành trong sáng, thanh tịnh, chuyển hóa khổ đau thành an vui hạnh phúc. Nghe Pháp và tu học như vậy mới xứng đáng là người Phật tử chân chính. Hoằng Pháp lợi sinh có nghĩa là giúp đỡ người khác biết được Phật Pháp như mình, tin sâu nhân quả mà tránh xa điều xấu ác. Giáo Pháp của Đức Phật rất vô cùng hữu ích và có thể tạo cho người khác vượt qua cạm bẫy cuộc đời bằng cách làm mới lại chính mình. Thời Phật còn tại thế, việc chú trọng đến tính giác ngộ và sự bình đẳng giữa con người với nhau nhằm xóa bỏ mọi giai cấp thống trị. Chính vì thế, sau khi chứng ngộ, Phật thấy được tính bình đẳng trong mỗi chúng sinh. Vì mê chấp mà có sai biệt nghiệp lực. Do phân định giai cấp ở Ấn Độ mà con người bị đóng khung an phận trong giai cấp của mình, không có óc cầu tiến để vượt thoát nỗi khổ niềm đau. Hoằng Pháp vào thời Đức Phật đem lại giá trị bình đẳng giữa con người với nhau, không còn lệ thuộc bởi đấng quyền năng. Phật dạy, vì lợi ích cho chúng sinh, quý thầy hãy đi khắp nơi, không đi hai người một chỗ, để hướng dẫn cho mọi người biết được đạo giác ngộ, giải thoát. Ngài bảo, không có giai cấp trong dòng máu cùng đỏ và nước mắt cùng mặn. Ngày xưa, việc hoằng Pháp rộng rãi đến các tầng lớp mọi người. Phật kêu gọi tứ chúng phân bộ khắp nơi để tiện việc truyền bá đạo giác ngộ cho mọi người. Ngày hôm nay, việc Phật giáo đi vào xã hội với phương châm tốt đạo đẹp đời đã bắt đầu được hình thành, nhưng còn rất ít. Nghĩa là, chúng ta ngoài việc giúp đỡ vật chất cho người qua cơn túng thiếu, ta còn phải chỉ cho họ có đủ niềm tin về nhân quả mà tìm cách dứt ác làm thiện. Chúng tôi đã làm việc này trong nhiều năm nay, đi vào các vùng sâu, vùng xa, đi vào các trung tâm bảo trợ, đi vào các trường học để giúp đỡ các hoàn cảnh khó khăn với tinh thần lá lành đùm lá rách, kêu gọi mọi người cùng kết nối yêu thương, sẻ chia cuộc sống. Việc làm của Phật giáo giúp cho con người cái cần câu, chứ không chỉ cho con cá. Nghĩa là chúng ta đem giáo lý bình đẳng nhân quả để họ thức tỉnh mà biết cách gieo trồng phước đức, nhằm vươn lên vượt qua hoàn cảnh nghèo khó, bất hạnh. Phật giáo trong thời đại văn minh tiến bộ cần phải hòa nhập vào cộng đồng xã hội qua nhiều lĩnh vực cụ thể: giáo dục hạnh phúc hôn nhân gia đình, kiến thức môi trường sống, giáo dục trẻ em, kinh tế, tài chính, quản trị, tổ chức đào tạo gia đình Phật tử. Chúng ta phân biệt rõ hai lĩnh vực: một bộ phận chuyên tu, không bận tâm đến vật chất, để tĩnh tâm mà an nhiên tự tại trong mọi hoàn cảnh. Mặt khác, bộ phận hoằng Pháp cần phải giao tiếp với xã hội để tạo những phương tiện truyền thông dung hợp đạo đời. Xã hội ngày nay là xã hội cạnh tranh. Đạo Phật không thể an bần lạc đạo như quan niệm xưa kia. Đức Phật không cấm chúng ta làm giàu, chỉ cấm làm giàu bất chính, thiếu đạo đức mà thôi. Nếu chúng ta an phận và nghèo vật chất, thì lấy gì giúp đỡ người bất hạnh? Phật tử ngày nay có quyền làm giàu để có điều kiện đóng góp giúp đỡ xã hội về mọi mặt mà vẫn giữ được đạo tâm trong sáng. Phật giáo ngày nay nếu biết kết hợp hoằng Pháp với các sinh hoạt từ thiện sẽ đem lại kết quả tốt đẹp cho nhiều người hơn. Dĩ nhiên, cái nghèo, cái đói là bệnh trầm kha,
cứu trợ giúp đỡ chỉ là giai đoạn nhất thời. Công việc như thế chỉ là muối bỏ biển. Chính vì thế, Phật giáo giúp đỡ vật chất để có cơ hội khuyên nhủ mọi người tin sâu nhân quả, thể hiện lòng biết ơn và cố gắng tránh ác làm lành, được sự quan tâm của chính quyền các cấp, tạo công ăn việc làm và vốn liếng để người bất hạnh vươn lên làm mới lại chính mình bằng tình người trong cuộc sống. Như vậy, hoằng pháp lợi sinh cũng là việc cần xét đến, nhất là tại đất nước Việt Nam chúng ta còn nghèo khó. Phật giáo lợi sinh cả vật chất lẫn tinh thần là một việc làm mang ý nghĩa tốt đời đẹp đạo. Người Phật tử chân chính khi tu học có an lạc hạnh phúc, trước tiên khuyên nhủ gia đình người thân có niềm tin sâu sắc về nhân quả. Nhờ vậy, họ sẽ tránh xa điều ác mà hay làm điều lành. Rộng ra hơn nữa là chúng ta sẽ hướng dẫn bạn bè, đồng nghiệp cùng bà con xóm giềng quy hướng về Phật Pháp để cùng nhau sống tốt hơn. Một người biết tu hành thì gia đình an vui hạnh phúc. Cả xóm biết tu thì mọi người sẽ thương yêu, đùm bọc giúp đỡ lẫn nhau. Nhiều người cùng tu thì đất nước sẽ giảm bớt tệ nạn xã hội và cùng vui sống với nhau bằng tình yêu thương chân thật. Nói tóm lại, 8 pháp mà Đức Phật đã dạy cho chúng ta vừa có cơ hội hoàn thiện chính mình về nhân cách, đạo đức, mà còn có điều kiện dấn thân phục vụ tha nhân nhằm làm giảm bớt nỗi khổ niềm đau, để mọi người sống với nhau bằng trái tim thương yêu và hiểu biết. Trong tình yêu, nếu chẳng thể đến với nhau, thôi đành coi như duyên phận đã tới cuối đường, rằng chỉ có thể cùng nhau đi một quãng thế thôi. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin chia sẻ cùng quý Phật tử và các bạn lời Phật dạy về 3 vô thường giúp con người vượt qua cảm giác thất tình. Thưa các bạn, tình yêu là thứ tình cảm thiêng liêng và vô cùng cao đẹp. Tuy nhiên, không phải ai cũng may mắn yêu nhau, nắm tay và đi hết con đường. Có khi tình yêu dang dở, đứt gánh giữa đường, người ta dễ rơi vào cảm giác thất tình, đau buồn, chán nản. Cảm giác thất tình, có lẽ mọi người trên trái đất này đều đã ít nhất một lần trải qua. Con người gặp và yêu nhau là do duyên phận, nhưng duyên phận lại là điều vô cùng kỳ lạ. Không ai có thể hiểu thực sự về nó. Có thể hữu duyên vô phận, có thể yêu nhau, nhớ nhau, nhưng không thể gần nhau. Không cố ý đeo đuổi thì lại có, cố gắng có khi lại chẳng thành. Ở đời có câu, có lòng trồng hoa, hoa chẳng nở, vô tình cấm liễu, liễu lại xanh. Là gì như vậy? Tại sao như vậy? Là gì như thế? Tuy nhiên, con người cũng nên hiểu rằng hôm nay có duyên phận không có nghĩa là cả đời có duyên phận. Có thể người ta chỉ đi được cùng nhau một quãng đường nào đó mà thôi. Mất đi rồi cũng không nên quá ủ rũ, đau buồn làm gì. Càng không thể nghĩ rằng thế giới này sụp đổ. Bởi làm như thế chỉ càng thêm đau lòng mà thôi. Người mất đi nhất định không phải là người thích hợp nhất. Vật mất đi nhất định không phải là vật tốt đẹp nhất. Bởi vậy khi thất tình, chúng ta đừng nên nghĩ đó là một cái gì đó quá ghê gớm, rằng tình yêu của chúng ta vĩ đại, không thể thay thế, rằng anh ấy, cô ấy là người tuyệt vời nhất, mà nên nghĩ rằng đó
chỉ là một giai đoạn sinh học nhất thời của chúng ta, như bị ốm vậy. Dần dà theo thời gian khỏi bệnh, cơ thể chúng ta sẽ lại bình phục. Khi đó nhìn lại, chúng ta thấy mình ngày xưa vật vã thật là buồn cười. Đức Phật dạy rằng tất cả những gì trong thế gian đều biến đổi, hư hoại, đều là vô thường. Chúng ta đau khổ bởi cứ hy vọng tình yêu này là mãi mãi. Ta hãy cùng tìm hiểu vì sao như thế. Vô thường có ba: thân vô thường, tâm vô thường và hoàn cảnh vô thường. Nói về thân vô thường, thân thể của bạn không mãi mãi khỏe mạnh, không thể trẻ mãi không già. Từng sát na, từng giây trong thân bạn biến đổi, từng tế bào chết đi, tế bào mới lại sanh ra. Các bạn không có phương pháp bảo vệ bản thân. Lỡ một ngày bạn bị ung thư, nhan sắc tàn phai, bị bệnh nan y, liệu người yêu của bạn có còn mặn mà với bạn như xưa hay không? Về tâm vô thường, chúng ta phải biết rằng lòng người thay đổi, đổi thay. Con gái thì sáng nắng, chiều mưa, trưa là giông bão. Con trai thì chẳng biết đó là Lý Thông hay là Thạch Sanh. Chẳng ai mà đoán cho được. Người thì đi du học, người thì đi làm ăn xa, kẻ ở nhà mòn mỏi chờ đợi. Rồi qua năm tháng xa mặt cách lòng, chẳng mấy ai mà giữ được cho cái tình yêu thuở đó. Có thể bạn đang có một tình yêu đẹp, nhưng cũng phải nhận ra một sự thật là trong tình yêu đó luôn ẩn chứa một sự đổ vỡ, bởi vì đó là vô thường. Người Phật tử biết như vậy nên luôn sẵn sàng đón nhận những điều bất trắc có thể xảy ra trong tình cảm. Nhờ vậy, tránh được những hành động tiêu cực như bị sốc, thất tình, tự tử, vân vân. Về hoàn cảnh vô thường, có nghĩa là dạng vật trước mắt bạn luôn thay đổi, tình thế thay đổi, cuộc đời thay đổi. Yêu nhau thật nhiều, nhưng cũng không thể được gần nhau. Thí dụ như chiến tranh, thiên tai, tử nạn. Một khía cạnh khác của hoàn cảnh vô thường. Thí dụ, bạn Dân và bạn Mùi, trước nghèo thì sao cũng được, bỗng dưng giàu có thì chẳng nhìn mặt nhau. Có một chuyện khác, bạn Sửu tích góp tiền để giúp cho bạn Tý, người yêu bao năm ăn học đàng hoàng. Đến khi tốt nghiệp thì người yêu lại gạt bỏ và yêu một người khác cùng đẳng cấp xã hội, có trí thức, chứ ai lại mặn mà với bạn Sửu, một người nghèo ít học nhưng chỉ có tấm lòng. Trường hợp hoàn cảnh thay đổi như vậy, thử hỏi bạn Sửu có chịu nổi áp lực này hay không? Người con Phật nên nhìn trước được hoàn cảnh để gìn giữ hạnh phúc của mình. Nhân duyên qua lời dạy của Phật sâu sắc giản đơn, con người ta tốt hơn hãy mở rộng tấm lòng của mình. Cái mất đi là cái đáng quý, bởi mất đi cho ta tự nguyện, do duyên phận của đời ta. Cho nên dù nhiệt tình như ngọn lửa, ngọt ngào như hoa, ôn hòa như nước, thì cũng là đoạn tình cảm đã qua. Duyên phận đi tới cuối đường, buông tay cầu thanh thản. Nghe lời Phật dạy 4 nguyên tắc giải thoát khỏi sự nghèo khổ. Thưa các bạn, chúng ta thường có thói quen than trời trách đất, không ngừng hỏi lý do tại sao mình lại nghèo, dù đã cố gắng nỗ lực rất là nhiều. Dưới đây là lý do và những nguyên tắc vàng giúp cho các bạn chuyển nghiệp nghèo theo lời Phật dạy. Thứ nhất là không bao giờ nên mong giàu. Nguyên nhân của những dằn vặt đau khổ mà người nghèo phải trải qua đó là luôn khát khao được giàu có. Tuy nhiên, phải làm phước, phải có phước thì mới có tiền. Phước ở đây chính là những việc làm lợi ích của chúng ta, giúp người giúp đời,
Còn như suốt ngày chỉ ngồi nghĩ về tiền, thì tiền càng không đến. Càng mong muốn nhiều tiền, thì tiền càng không có. Nguyên tắc thứ hai là phải hiểu rằng nghèo là do mình đã phạm sai lầm gì đó trong quá khứ. Luôn ghi nhớ điều này, đồng thời sám hối nghiệp xưa. Chúng ta cần phân biệt rõ ranh giới giữa việc không cần tiền và ra vẻ không cần tiền. Đừng để việc không cần tiền biến thành thái độ tự thấy mình ngon lành mà không cần giàu, không thèm giàu rồi dơn mặt lên coi thường tất cả. Cái ra vẻ sẽ khiến ta nghèo mãi. Thái độ đúng ở đây là biết chắc chắn mình đã phạm sai lầm gì đó trong quá khứ mà bây giờ không tự nhìn ra được. Chính cái biết này là sự sám hối âm thầm giúp cho ta nhanh chóng thoát khỏi nghiệp cũ. Nguyên tắc thứ ba là biết rằng nhờ cảnh nghèo mà mình thương yêu được mọi cảnh khổ trên đời, mà nếu giàu thì chưa chắc đã có. Người sinh ra trong cảnh giàu có thường không thể thấu hiểu và cảm thông được nỗi khổ của người nghèo, vì họ chưa từng trải qua. Cho nên hãy vui mừng, vì nhờ nghèo mà mình thương yêu được rất nhiều người bị những người khác bỏ quên. Thương yêu được mọi người là chất liệu, là nền tảng của những việc thiện lành, những việc tạo ra phước đức giúp chúng ta vượt lên. Nguyên tắc thứ tư là dù nghèo nhưng vẫn cố gắng chia sẻ, giúp đỡ những người xung quanh. Người giàu làm phước rất dễ dàng. Họ có thể bỏ ra cả triệu đồng để bố thí, nhưng vẫn không thể quý bằng người nghèo giúp được một người qua cơn đói với bữa cơm đạm bạc. Thời xưa, có người từng hỏi Phật: con nghèo quá, không có gì để bố thí cả. Phật trả lời: không ai nghèo đến mức không có một hạt cơm để bố thí cho con kiến. Sự cố gắng chia sẻ thiếu thốn với người khó khăn hơn mình là phước đức rất lớn, là quà tặng của đất trời ban tặng cho người nghèo. Nhờ vậy mà cuộc sống sẽ được tốt dần lên.